Xin chào các bạn. Vịnh Thái Lan sở hữu diện tích 320.000 km2, giáp với Thái Lan, Campuchia, Việt Nam và Malaysia. Đây không chỉ là vùng nước nông ấm áp với độ sâu từ 58 đến 85 m, mà còn là nơi có lịch sử giao thương và văn hóa lâu đời. Khi nhìn vào bản đồ Vịnh Thái Lan, người ta không chỉ thấy vài mảng xanh nổi giữa mặt nước, mà còn thấy cả một hệ thống đảo lớn nhỏ đang âm thầm quyết định cách mà các quốc gia ven vịnh khai thác nguồn lực tự nhiên, tổ chức giao thương và xây dựng vị thế khu vực. Từ đó, câu chuyện về những hòn đảo lớn nhất trong vùng vịnh này trở thành một lát cắt sắc bén, hé lộ cách biển cả vẫn đang âm thầm định hình cục diện địa lý và sức mạnh kinh tế của cả một vùng rộng lớn. Vậy đó là những hòn đảo nào? Các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay bây giờ nhé! Đảo Thổ Chu với diện tích 12,4 km2. Tọa lạc ở cực Tây Nam của Việt Nam thuộc tỉnh An Giang, Thổ Chu là một hòn đảo nhỏ xanh rì vươn mình giữa vịnh Thái Lan. Tuy có diện tích khiêm tốn và dân số vào khoảng chỉ 1.900 người, nhưng hòn đảo này lại nắm giữ một vai trò vượt xa quy mô địa lý. Thổ Chu nằm ngay tuyến giao thương giữa Việt Nam, Campuchia, Thái Lan, tạo thành một vị trí kiểm soát tự nhiên đối với các luồng hàng hải quan trọng từ vịnh Thái Lan hướng ra Biển Đông. Vì thế, về phương diện an ninh quốc phòng, đảo này hoạt động như một lá chắn thép ở vùng biển Tây Nam, giúp khẳng định chủ quyền lãnh hải, bảo vệ ngư trường truyền thống và duy trì sự ổn định cho khu vực biên giới trên biển. Do đó, sự hiện diện thường trực của lực lượng biên phòng và hải quân không chỉ nhằm ngăn chặn nguy cơ xâm phạm chủ quyền, mà còn hỗ trợ ngư dân, đảm bảo hoạt động khai thác của người dân được diễn ra an toàn trong vùng nước phức tạp về dòng chảy và mật độ tàu thuyền. Trên phương diện kinh tế xã hội, Thổ Chu dù nhỏ bé vẫn có tiềm năng đáng kể. Biển quanh đảo sở hữu nguồn lợi hải sản phong phú, là sinh kế chính của cư dân, đồng thời là điểm trung chuyển quan trọng cho các tàu đánh bắt xa bờ. Bên cạnh đó, Thổ Chu cũng sở hữu hệ sinh thái biển tương đối nguyên sơ, với 80% diện tích là rừng nguyên sinh và là nơi phát triển của 200 loài thực vật. Sự phát triển có tổ chức dưới kiểm soát chặt của nhà nước, hòn đảo đã trở thành yếu tố giúp môi trường được bảo vệ trước áp lực du lịch ồ ạt. Điều này mở ra khả năng xây dựng một mô hình phát triển bền vững trong tương lai, nơi kinh tế biển, đánh bắt xa bờ và bảo tồn sinh thái có thể kết hợp với nhau. Tuy nhiên, thách thức của đảo cũng không nhỏ khi điều kiện thời tiết khắc nghiệt, cơ sở hạ tầng hạn chế và sự phụ thuộc lớn vào nguồn tiếp vận từ đất liền, khiến việc phát triển cần một tầm nhìn dài hạn cho việc phát triển bền vững. Tiếp theo là đảo Koh Kram. Đây là một hòn đảo nằm cách Pattaya khoảng 24 km về phía tây nam, sở hữu chiều dài khoảng 5,7 km và rộng tối đa gần 4 km. Đảo được bao phủ bởi rừng rậm, vách đá vôi sừng sững ôm lấy những bãi cát trắng tinh xen kẽ, tạo nên khung cảnh vừa hoang sơ vừa hùng vĩ. Một điều đặc biệt là đảo Koh Kram hầu như không có cư dân sinh sống thường xuyên, do nơi đây chủ yếu là khu vực kiểm soát của Hải quân Hoàng gia Thái Lan. Vì vậy, việc tiếp cận đảo bị giới hạn và có thể bị cấm vào một số thời điểm trong năm. Chính quyền quân đội quản lý nghiêm ngặt một số khu vực, nhất là các bãi biển, nhằm bảo vệ vẻ đẹp nguyên sơ ở nơi đây. Mặt khác thì Koh Kram cũng là nơi bảo tồn quan trọng cho các loài rùa biển, khi một phần bãi biển được quy hoạch để bảo vệ rùa, nhất là trong mùa sinh sản. Điều này khiến đảo mang một giá trị sinh thái cao, không chỉ đẹp để ngắm nhìn mà còn cần được gìn giữ. Nhưng Koh Kram không chỉ nằm yên trong lặng lẽ sinh thái đâu, vì nó còn là mặt trận phòng thủ của Thái Lan trên biển. Vị trí của hòn đảo án ngữ ngay vùng biển phía nam Pattaya và gần lối vào vịnh Bangkok giúp Koh Kram trở thành điểm kiểm soát tự nhiên đối với các tuyến hải trình, hoạt động đánh bắt và khả năng giám sát an ninh ven bờ. Đây là lý do quân đội Thái Lan duy trì sự hiện diện ổn định trên đảo, đảm bảo không gian an toàn cho các hoạt động huấn luyện và tuần tra. Tuy nhiên, nơi đây không hoàn toàn kín cửa với du lịch. Một số công ty du lịch đã được phép đưa du khách vào những vùng nhất định. Khi thủy triều rút, một dải cát kỳ diệu sẽ lộ ra như một lối dẫn bí mật giữa các vịnh, mang đến trải nghiệm như lạc vào mê cung thiên nhiên. Dưới làn nước trong vắt xung quanh đảo, những rạn san hô nhiều màu sắc và hệ sinh thái biển tươi tốt đã tạo điều kiện lý tưởng cho các hoạt động như lặn ngắm san hô, bơi lội hoặc là chèo ván đứng. Vị trí thứ 10 thuộc về đảo Koh Tao với diện tích 21 km2. Hòn đảo này được gọi là đảo rùa, nằm ở tỉnh Surat Thani, là nơi sinh sống của khoảng 7.200 người, trong đó có 2.200 là công dân Thái Lan và 5.000 là lao động Myanmar nhập cư bất hợp pháp. Giá trị lớn nhất của Koh Tao nằm ở lĩnh vực du lịch lặn biển. Nhờ địa hình bao quanh bởi các dải san hô và thảm sinh vật biển phong phú,
Nơi đây nhanh chóng trở thành một trong những điểm thu hút từ 300.000 đến 500.000 khách du lịch mỗi năm. Để tạo sự khác biệt so với các hòn đảo khác, nơi đây đã tận dụng lợi thế sẵn có để mở rộng hoạt động đào tạo thợ lặn. Tuy nhiên, sự phụ thuộc gần như toàn diện vào du lịch khiến nền kinh tế đảo rất nhạy cảm với biến động. Chỉ cần một mùa du lịch gặp biến cố, từ thiên tai đến khủng hoảng toàn cầu, thì thu nhập và đời sống người dân Koh Tao lập tức bị ảnh hưởng. Bên cạnh những lợi thế tự nhiên, hòn đảo cũng đang oằn mình trước áp lực môi trường ngày một tăng. Khi lượng du khách bùng nổ, hệ thống xử lý rác thải và nước thải vốn đã mong manh, nhanh chóng bị quá tải, kéo theo hệ quả là nhiều rạn san hô bắt đầu suy yếu, mất màu rồi thu hẹp dần. Trước thực tế ấy thì từ năm 2022, chính quyền buộc phải áp dụng mức phí 0,6 đô la Mỹ cho mỗi du khách, không phải để gây khó dễ mà để tạo ra một nguồn quỹ bền vững. Với kỳ vọng mang về khoảng 360.000 đô la Mỹ mỗi năm, khoản thu này được dành chọn cho việc phục hồi rạn san hô, củng cố các hệ thống xử lý chất thải và nâng chuẩn quản lý môi trường. Trong bức tranh rộng lớn của Vịnh Thái Lan, Koh Tao là minh chứng rõ nét cho cách một hòn đảo nhỏ có thể trở thành điểm tựa kinh tế, nhưng cũng là nơi bộc lộ những thách thức khi phát triển dựa vào du lịch. Vị trí thứ 9 thuộc về đảo Koh Ram Sanlam với diện tích là 24,5 km vuông. Nằm cách thành phố Sihanoukville khoảng 20 km, hòn đảo này được mệnh danh là Maldives của Đông Nam Á. Nơi đây không chỉ có biển xanh, bãi cát mịn và những rừng cây ven bờ hòa thành một không gian gần như nguyên sơ, mà nó còn trở thành tâm điểm cho những thử nghiệm cho các chiến lược phát triển du lịch. Thay vì mở cửa ồ ạt như từng làm với Sihanoukville, thì hòn đảo này được lựa chọn giữ nhịp độ tăng ở mức vừa phải. Nhiều khu vực trên đảo được giới hạn xây dựng, các resort chỉ được phép phát triển theo mô hình mật độ thấp và đời sống cộng đồng bản địa được gắn với các hoạt động du lịch thủ công, quy mô nhỏ. Cách làm này có thể tạo nên sự khác biệt vì hòn đảo vừa được phát triển để thu hút khách du lịch, vừa không đánh mất vẻ đẹp tự nhiên của mình. Bên cạnh đó, vai trò chiến lược của Koh Ram Sanlam còn nằm ở việc nó giúp Campuchia mở rộng không gian ra biển, bổ sung điểm tựa cho nền kinh tế. Do Campuchia có đường bờ biển ngắn nên các đô thị ven biển cũng phát triển hạn chế, thì việc đầu tư vào các hòn đảo như Koh Ram Sanlam sẽ là cơ hội để quốc gia này xây dựng hình ảnh du lịch mới, có khả năng cạnh tranh với Thái Lan hay Việt Nam trong phân khúc nghỉ dưỡng yên tĩnh, thân thiện với môi trường. Tuy nhiên, đằng sau vẻ đẹp quyến rũ ấy, hòn đảo đang phải đối mặt với vấn đề xử lý rác thải, trong khi các rạn san hô tiếp tục suy yếu bởi nhựa trôi dạt, nước thải và các dự án xây dựng thiếu kiểm soát. Ở vùng biển phía bắc Koh Ram Sanlam, việc mở đường và chặt phá rừng đã làm tổn thương lớp cảnh quan nguyên sơ, vốn là chất liệu tạo nên sức hút của điểm đến này. Trước bức tranh ấy, Campuchia buộc phải siết chặt quy trình cấp phép xây dựng và tăng cường giám sát môi trường, dù kết quả cuối cùng vẫn phụ thuộc vào sự phối hợp của doanh nghiệp và cư dân địa phương. Ngoài ra, chính quyền cũng triển khai xây dựng hệ thống rạn san hô nhân tạo ngoài khơi Koh Ram Sanlam như một nỗ lực tái tạo lại vẻ đẹp tự nhiên đang dần bị bào mòn và giữ cho hòn đảo đủ sức cân bằng giữa phát triển du lịch và bảo vệ môi trường. Đảo Koh Tha Mây với diện tích 40,3 km vuông. Đây là một hòn đảo nằm trong công viên quốc gia Ra Em của Campuchia, là một trong những viên ngọc hiếm hoi còn giữ được nét nguyên sơ và đa dạng sinh thái hiếm thấy. Nó được đặt dưới chế độ bảo tồn nghiêm ngặt, có thể trở thành điểm tựa sinh thái, văn hóa và chiến lược cho cả một khu vực ven biển. Koh Tha Mây sở hữu rừng ngập mặn, rạn san hô, bãi biển dài hoang vắng và khu rừng với các loài động vật quý hiếm như cầy hương, thằn lằn, mèo cá, cùng 155 loài chim bao gồm cả loài có nguy cơ tuyệt chủng như là diều lửa với bộ lông nâu đỏ. Sự tương tác giữa rừng, bờ biển và đại dương ở Koh Tha Mây không chỉ mang lại vẻ đẹp thô sơ mà còn giữ vai trò quan trọng trong bảo tồn đa dạng sinh học, duy trì nguồn lợi từ biển và điều hòa môi trường thiên nhiên của toàn vùng duyên hải. Tuy nhiên, nơi đây đang phải đối mặt với các mối đe dọa từ hoạt động phát triển. Mặc dù vườn quốc gia bao gồm một vùng lõi được bảo vệ nghiêm ngặt, nhưng hòn đảo vẫn được cấp phép thuê đất dài hạn cho các công ty phát triển, bất chấp những lo ngại liên tục về môi trường và sự phản đối của các nhà hoạt động. Ngoài ra, dù không phải đảo lớn hay đông dân, nhưng Koh Tha Mây vẫn góp phần mở rộng không gian kiểm soát của quốc gia trong vùng duyên hải phía Nam. Với vị trí nằm gần biên giới biển giáp Việt Nam, đảo đóng vai trò như một vùng đệm tự nhiên giúp Campuchia củng cố sự hiện diện trong khu vực. Điều này cho thấy, dù không phát triển mạnh về kinh tế, Koh Tha Mây vẫn mang ý nghĩa chiến lược trong việc duy trì chủ quyền và ổn định an ninh biển. Nhưng chính sự nguyên sơ cũng khiến Koh Tha Mây đối mặt với những thách thức riêng.
Việc hạn chế xây dựng và kiểm soát chặt chẽ các dịch vụ du lịch khiến nguồn thu từ đảo không thể tăng nhanh, trong khi nhu cầu từ đầu tư và bảo tồn thì lại càng ngày càng lớn. Vị trí thứ 7 là đảo Koh Rong với diện tích 78 km². Từ lâu nơi đây đã trở thành tâm điểm trong chiến lược đưa ngành du lịch biển của Campuchia cạnh tranh với các quốc gia trong khu vực. Nhất là khi hạ tầng từ cảng biển đến dịch vụ du lịch đã được cải thiện thì hòn đảo lập tức thu hút lượng lớn nhà đầu tư. Không chỉ vậy, Campuchia còn muốn biến Koh Rong thành thiên đường nghỉ dưỡng sang trọng. Trong tháng 10 năm 2025, hòn đảo đã chứng kiến lễ khởi công xây dựng một khu phức hợp khách sạn và nhà ở sang trọng, được thiết kế để trở thành thỏi nam châm cho việc phát triển du lịch cao cấp. Hơn nữa, từ năm 2023, khu vực trung tâm đảo trở thành công trường xây dựng sân bay du lịch sinh thái quốc tế Koh Rong với mục đích đưa du khách đến thăm và khám phá bãi biển, tham quan rừng và góp phần quảng bá môi trường sống của các loài động vật hoang dã đang được bảo vệ. Tuy nhiên, điều này dẫn đến tình trạng phát triển thiếu đồng bộ vì nơi có quy hoạch tốt, nơi lại để các công trình tự phát xuất hiện. Một số khu vực trên đảo được giao cho các nhà phát triển lớn nhằm xây dựng khu du lịch tiêu chuẩn quốc tế, trong khi các cộng đồng dân cư lâu năm vẫn sống theo lối sinh hoạt truyền thống, phụ thuộc vào đánh bắt và dịch vụ nhỏ lẻ. Khoảng chênh lệch này khiến Koh Rong trở thành nơi tập trung nhiều lợi ích đan xen, buộc chính quyền phải tìm cách kiểm soát để tránh biến hòn đảo thành khu vực hỗn loạn của Sihanoukville. Nhưng sự phát triển nhanh nào cũng kéo theo những bóng tối. Đầu tiên là việc môi trường đảo phải chịu áp lực lớn khi rác thải, nước thải và mật độ du khách tăng vượt khả năng hấp thụ tự nhiên. Không những vậy thì khối lượng bê tông đổ lên đảo càng dày và đi kèm với đó là khí thải nhà kính, nhất là việc xây dựng hạ tầng sân bay. Khí thải này gây áp lực lên hệ sinh thái, ảnh hưởng đến nguồn sống của cư dân và cả hệ thống động thực vật. Nhiều dạng san hô bị suy thoái và sự hoang sơ đang đứng trước nguy cơ bị bào mòn. Đây không chỉ là một điểm đến với bãi cát trắng kéo dài và làn nước trong như thủy tinh, mà còn là nơi phản chiếu rất rõ cách Campuchia đang vật lộn để cân bằng giữa phát triển nhanh và bảo tồn bền vững. Đảo Koh Kong với diện tích 105 km². Đây là một hòn đảo lớn nhất đất nước Chùa Tháp, nhưng nó lại ít được nhắc đến hơn so với Koh Rong hay là Koh Rong San Lâm. Tuy nhiên, xét trên giá trị chiến lược và tiềm năng phát triển thì hòn đảo này lại mang một ý nghĩa sâu sắc và lâu dài hơn nhiều. Do nằm ngay cửa biển Tây Nam của Campuchia, cách đất liền khoảng 500 m ở phía Bắc, thông qua eo biển Lam Đam, có đó giữ vai trò như một chốt chặn tự nhiên trong cấu trúc an ninh của quốc gia. Vị trí ấy không chỉ giúp kiểm soát các luồng di chuyển trên vịnh Thái Lan mà còn củng cố thế đứng chủ quyền của Campuchia trên vùng biển nhiều hoạt động kinh tế lẫn tranh chấp. Bên cạnh chức năng an ninh, Koh Kong còn mang giá trị chiến lược trong phát triển khu vực khi nó kết nối nguồn tài nguyên thiên nhiên của tỉnh với các dự án hạ tầng lớn, khu kinh tế ven biển và những tuyến giao thương quốc tế đang mở rộng. Dẫu vậy, Koh Kong không phải là một trung tâm du lịch ồn ào hay điểm đến bùng nổ theo mô hình nghỉ dưỡng đại trà. Trái lại, nó vẫn giữ trong mình sự hoang sơ, nơi mà thiên nhiên, sinh thái và an ninh đan xen thành một hệ thống cân bằng. Ngoài ra, với vị trí gần cửa sông, gần biên giới, lại không nằm xa các tuyến hàng hải quan trọng, hòn đảo trở thành điểm kiểm soát tự nhiên, giúp Campuchia giám sát hoạt động đánh bắt, hoạt động hàng hải và các hoạt động trái phép. Đây là lý do hòn đảo luôn có sự hiện diện của lực lượng bảo vệ bờ biển, đồng thời đóng vai trò là trạm trung chuyển quan trọng trong cơ cấu quốc phòng biển. Bên cạnh đó, hòn đảo này còn sở hữu rừng ngập mặn, bãi cát hoang sơ và các dạng san hô ven bờ còn tương đối nguyên vẹn. Điều này tạo ra cơ hội để Campuchia thử nghiệm các mô hình du lịch sinh thái có kiểm soát, nơi mà kinh tế phát triển đi kèm với bảo tồn. Thay vì chạy theo lượng khách và lợi nhuận ngắn hạn, Koh Kong có thể trở thành điểm đến dành cho du lịch chất lượng cao, nơi trải nghiệm thiên nhiên, rừng và biển được đặt lên hàng đầu. Nắm giữ vị trí thứ 5 đó là đảo Koh Kut có diện tích 105 km². Nằm nép mình trong vịnh Thái Lan và thuộc quần đảo Chad, hòn đảo này không giống những đảo du lịch sôi động như Phuket vì nó vẫn giữ cho mình một nhịp sống chậm rãi, một vẻ đẹp nguyên sơ hiếm hoi trong vịnh Thái Lan. Nơi đây trở thành minh chứng cho cách mà thiên nhiên phát triển kinh tế và chiến lược quản lý du lịch có thể hòa quyện tinh tế, tạo nên một mô hình vừa hấp dẫn vừa bền vững. Trong bối cảnh nhiều đảo trong vịnh Thái Lan phải đối mặt với suy thoái san hô, mất rừng hay là ô nhiễm, thì Koh Kut giữ được trạng thái gần như cân bằng, trở thành khu dự trữ sinh thái quý giá, khi nơi đây vẫn sở hữu rừng nhiệt đới nguyên sinh, bãi biển dài cùng các dạng san hô phong phú ven bờ và gần như không bị bê tông hóa.
Sự nguyên sơ này không chỉ tạo nên sức hút du lịch mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc bảo vệ đa dạng sinh học và hệ sinh thái biển. Điều đáng nói là dù hòn đảo đã bước vào làn sóng du lịch nhưng theo hướng kiểm soát và chất lượng cao. Các khu nghỉ dưỡng và dịch vụ du lịch được xây dựng với mật độ thấp, tập trung vào trải nghiệm thiên nhiên, lặn biển và khám phá văn hóa địa phương. Nhờ vậy, nơi đây không rơi vào tình trạng quá tải hay biến dạng cảnh quan như nhiều hòn đảo du lịch khác. Mô hình này vừa mang lại lợi ích kinh tế cho cư dân, vừa duy trì tính nguyên sơ mà du khách tìm kiếm. Tuy nhiên, hòn đảo này đã có lịch sử tranh chấp nhiều năm, từ khi Pháp nhượng nó cho Thái Lan thông qua Hiệp ước Pháp-Xiêm năm 1907. Cho đến nay thì nó vẫn là tâm điểm của những bất đồng giữa hai nước, khi Campuchia tuyên bố phía nam hòn đảo thuộc về họ, còn Thái Lan thì cho rằng họ kiểm soát toàn bộ Cô Cút. Dù tranh chấp không leo thang thành xung đột quân sự căng thẳng, nó vẫn âm thầm định hình cách mỗi bên triển khai quản lý biển, kiểm soát tàu cá và tổ chức cứu hộ cứu nạn. Do đó, sự ổn định và phát triển bền vững của đảo không chỉ là câu chuyện kinh tế mà còn là duy trì trật tự và an ninh trong khu vực. Đảo Koh Phangan có diện tích 122 km². Nằm ở phía đông nam Thái Lan, nơi đây vẫn giữ được diện mạo hoang sơ và cũng là điểm đến yêu thích của vua Rama đệ ngũ. Phần lớn diện tích đảo là rừng rậm, đồi núi, thác nước và các dải đá granite tạo thành nền tảng sinh thái ổn định. Koh Phangan còn có công viên quốc gia Nam Tok Than Sadet với diện tích là 43 km², sở hữu những con đường mòn với 2 hàng cây xanh mướt và một loạt thác nước đẹp như tranh. Ngoài ra, hòn đảo xinh đẹp này còn là nơi của sự giao thoa văn hóa, nơi người dân địa phương sống dựa vào đánh bắt nhỏ, nông nghiệp ven biển và dịch vụ du lịch, quy mô gia đình. Không có áp lực đô thị hóa lớn nên giữ được mạch sống trầm ổn. Nhưng sự xuất hiện của làn sóng du khách quốc tế từ những năm 1980 đã làm đảo biến đổi theo hướng mở với phong cách sống tự do, nổi tiếng với các dịch vụ chăm sóc tinh thần và yoga. Đây cũng là lý do đảo thu hút nhiều người nước ngoài đến sinh sống lâu dài, tạo nên cấu trúc xã hội đa tầng nhưng không xung đột, bởi người Thái khéo léo để mọi thứ vận hành trong khuôn khổ mềm. Không chỉ vậy thì Koh Phangan cũng được biết đến với những lễ hội sôi động như là tiệc trăng tròn. Nó là bữa tiệc bãi biển nổi tiếng có nguồn gốc từ hát Rin từ năm 1985, kéo dài suốt đêm vào ngày trăng tròn, thu hút hàng nghìn du khách quốc tế mỗi tháng đến để nhảy múa, vui chơi và tận hưởng không khí sôi động dưới ánh trăng tròn. Nhìn chung thì Koh Phangan không phải là hòn đảo đẹp nhất Thái Lan, nhưng lại là nơi thể hiện rõ nhất tinh thần của quốc gia này, vừa tự do sôi động và phát triển, vừa giữ được chiều sâu văn hóa. Xếp thứ 3 là đảo Cô Trang với diện tích 212 km². Trong tiếng Thái, Cô Trang có nghĩa là đảo voi. Nó từ lâu đã vượt khỏi khuôn mẫu của một điểm nghỉ dưỡng thông thường để trở thành minh chứng cho mô hình phát triển du lịch gắn liền với bảo tồn tự nhiên. Nơi đây nằm trong công viên quốc gia Mu Cô Trang, một địa điểm được thành lập từ đầu thập niên 1980, giữ vai trò quan trọng trong bối cảnh biến đổi khí hậu. Hệ thống rừng rậm của đảo không chỉ giữ đất, giữ nước mà còn giảm thiểu tác động của bão, mưa lớn. Bên cạnh đó thì hòn đảo còn có khối núi Khảo Salakpet với độ cao 744 m, có ảnh hưởng đến cấu trúc địa hình nơi đây. Dãy núi này hoạt động như một bức tường tự nhiên, điều hòa khí hậu, giữ ẩm cho rừng mưa và nuôi dưỡng hệ thống sông suối đổ ra các thác nước nổi tiếng. Do đó, đây là nơi sinh sống của 29 loài động vật có vú như khỉ cộc và cầy hương, cùng 61 loài chim và nhiều loài lưỡng cư, bò sát, góp phần tạo nên ấn tượng về một hòn đảo còn nguyên hơi thở hoang dã. Cùng với các điểm sáng về tự nhiên, Cô Trang cũng được chính phủ Thái Lan định hướng trở thành Phuket thứ hai thông qua hàng loạt dự án quy hoạch du lịch quy mô lớn. Những kế hoạch này trải dài từ cải thiện hạ tầng giao thông, nghiên cứu khả năng xây cầu nối đất liền cho đến mở rộng sân bay Chat nhằm đáp ứng lượng khách tăng cao trong tương lai, dù nhiều dự án vẫn đang nằm trên giấy hoặc triển khai dang dở. Thế nhưng phát triển du lịch nhanh chóng thường đi kèm với sức ép lớn lên môi trường, khi các bãi biển của Cô Trang thường xuyên ghi nhận rác thải nhựa trôi dạt, làm tổn thương hệ sinh thái biển và ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động du lịch của hòn đảo. Do đó, để giữ cho Cô Trang không đánh mất vẻ đẹp vốn có của nó, người dân ở đây đã chủ động tham gia các chiến dịch thu gom và phân loại rác, từng bước khôi phục lại đường bờ biển và tái lập sự cân bằng sinh thái. Vị trí thứ hai thuộc về đảo Koh Samui với diện tích 236 km². Koh Samui từ lâu đã trở thành một trong những biểu tượng du lịch của Thái Lan với sự đa dạng tự nhiên tạo nên nền tảng cho sức hút lâu dài.
Núi rừng nằm trọn ở trung tâm đảo giữ vai trò như chiếc phổi tự nhiên, điều hòa khí hậu và hạn chế độ ẩm cao tràn xuống khu dân cư. Chính địa hình ấy giúp hòn đảo vừa có những bãi biển thoai thoải lý tưởng cho du lịch, vừa có các thác nước, rừng nguyên sinh, rừng ngập mặn và hang động trở thành nguồn lực sinh thái quý giá. Ngoài ra, Koh Samui còn đóng vai trò là một trung tâm du lịch quan trọng ở Vịnh Thái Lan, tạo nên một tam giác hút khách cùng với Koh Phangan và Koh Tao. Vì vậy, nơi đây có thể duy trì lượng khách ổn định quanh năm. Vào riêng năm 2024 lên gần 2.782.000 khách, đồng thời tăng khả năng đa dạng hóa sản phẩm du lịch. Tuy nhiên, việc đón tiếp nhiều du khách không khiến hòn đảo mở rộng các công trình xây dựng khi nó vẫn giữ được tốc độ chừng mực trong việc quy hoạch, tránh trở thành một phù kẹt thứ hai với mật độ bê tông dày đặc. Samui chọn cách tăng chất lượng thay vì số lượng, tập trung vào dịch vụ cao cấp và trải nghiệm thiên nhiên. Bên cạnh đó, dù đang phát triển thành trung tâm kinh tế du lịch, nhưng Koh Samui vẫn duy trì được nhịp sống đảo tương đối bền vững. Tại đây thì người dân sống dựa vào nguồn thu từ dừa với khoảng 2 triệu trái dừa được thu hoạch mỗi tháng, cùng với đó là đánh bắt quy mô nhỏ. Sau khi mở rộng mô hình dịch vụ và du lịch, người dân địa phương đã chuyển dịch sang các ngành nghề mới nhưng không đánh mất bản sắc. Các khu chợ đêm, làng chài và làng nghề truyền thống tồn tại ngay bên cạnh các khu nghỉ dưỡng hạng sang, thể hiện sự kết hợp mềm mại giữa du lịch và văn hóa bản địa. Tất cả đã tạo nên sức sống đặc biệt cho Samui, khiến du khách vừa có không gian hưởng thụ vẻ đẹp của thiên nhiên, nhưng cũng có thể tham gia vào đời sống sinh hoạt của người dân trên đảo. Hòn đảo lớn nhất trong Vịnh Thái Lan đó là đảo Phú Quốc với diện tích 574 km². Phú Quốc trong nhiều năm qua đã trở thành biểu tượng cho tham vọng kinh tế biển của Việt Nam, nhưng điều khiến hòn đảo này đáng để phân tích không chỉ nằm ở sự phát triển nhanh chóng, mà còn ở những chuyển động ngầm định hình tương lai của toàn vùng Vịnh Thái Lan. Trước hết thì đây là một điểm tựa quan trọng với địa hình đa dạng, trong đó vườn quốc gia Phú Quốc chiếm hơn 50% diện tích hòn đảo, cùng bờ biển dài 150 km và khí hậu tương đối ổn định quanh năm. Điều đó tạo nền tảng để phát triển du lịch quy mô lớn, nhưng vẫn duy trì được giá trị sinh thái cốt lõi. Dù tốc độ xây dựng nhanh, nhưng phần rừng Phú Quốc vẫn đóng vai trò bản lề điều hòa môi trường và giữ dấu ấn hoang sơ cần thiết cho ngành du lịch cao cấp. Nhưng yếu tố làm Phú Quốc trở nên khác biệt so với nhiều đảo khác trong Vịnh Thái Lan là cách nó nổi lên như một điểm tựa chiến lược của Việt Nam. Từ một hòn đảo chủ yếu sống bằng đánh bắt, nơi đây trở thành thành phố đảo, được định hướng như trung tâm thương mại, du lịch, dịch vụ biển mang tầm quốc tế. Từ hệ thống cảng biển, sân bay quốc tế, chuỗi đô thị mới và các khu nghỉ dưỡng quy mô lớn không chỉ giúp thay đổi diện mạo mà còn tạo ra dòng dịch chuyển dân cư, lao động, dòng vốn và mô hình kinh tế mới. Bên cạnh đó thì Phú Quốc cũng sở hữu cấu trúc xã hội đa tầng, nơi người dân bản địa, người nhập cư và các tập đoàn du lịch cùng tồn tại trong một không gian đang rộng mở. Sự đa dạng ấy tạo nên sức sống kinh tế mạnh nhưng cũng đặt ra yêu cầu quản trị cao hơn để đảm bảo tính bền vững. Ở cấp độ khu vực thì vị trí của Phú Quốc tạo ra một ưu thế chiến lược khi nằm gần Campuchia, gần tuyến hàng hải quan trọng của Vịnh Thái Lan và tạo điểm tựa kết nối với miền Nam Việt Nam. Điều này giúp hòn đảo không chỉ là một điểm du lịch mà còn là một trung tâm dịch vụ biển có tiềm năng mở rộng sang logistics, cảng nước sâu và thương mại quốc tế. Vì vậy, Phú Quốc đã trở thành điểm sáng trong việc cạnh tranh giữa các đảo lớn trong khu vực. Nhìn chung thì các đảo lớn nhất trong Vịnh Thái Lan không chỉ là điểm nhất về diện tích hay là cảnh quan, mà nó còn nắm giữ nhiều giá trị chiến lược, sinh thái và địa chính trị đặc biệt. Từ Cô Trang với rừng nguyên sinh và núi Khảo Sa Lắc Phét, đến Thổ Chu là cột mốc nổi bảo vệ chủ quyền Việt Nam, hay là Cô Thơ Mây, Cô Rong, Cô Cong với những hệ sinh thái đa dạng, tất cả đều cho thấy mối quan hệ phức tạp giữa con người với thiên nhiên. Đồng thời các hòn đảo còn là nơi thể hiện rõ nhất các chính sách của quốc gia trong việc cân bằng giữa khai thác kinh tế với bảo vệ hệ sinh thái tự nhiên. Do đó, Vịnh Thái Lan không chỉ là vùng nước đơn thuần mà còn là một không gian chiến lược, với mỗi hòn đảo là một mắt xích quan trọng giúp định hình tương lai phát triển của khu vực. Trên đây là danh sách các hòn đảo có diện tích lớn nhất ở Vịnh Thái Lan. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.